Đi con á. Mẹ không sao đâu. Rồi, mẹ không sao đâu nhá. Con định đi đâu? Hả? Đi đâu?
Sao đấy con? Hả, mẹ ho hả? Sao mẹ lại ho nhở? Con đi hái đu đủ, hoa đu đủ về lấy nước cho mẹ uống à? Thế đi về nào, đi về xem mẹ như thế nào nào. Đi. Ủa, con đi hái hoa đâu đấy? Đi xem. Đâu rồi nhỉ? Hoa. Để hoa một tí thôi. Ra đâu? Thế mà đi hát hoa được về. Có nhiều lắm không? Để bác đi làm cái này và đi ngủ nhé. Cho đỡ không? Sao đâu mà. Đỡ tí hái rồi để bác xin cho mẹ uống đỡ hết luôn. Sao mà hãy hơi ho tí thôi. Để bác làm cho. Không phải hái hoa này ra này.
Cảm ơn hai bố con nha. Cảm ơn rất nhiều nha. Mẹ mới ho cái là đã lấy thuốc cho mẹ rồi. Mưa thất thường thế này phải đóng đó.